Tiểu thư, đồ đạc đã thu dọn xong hết rồi ạ. Cô thật sự không cần tụi tôi đi theo hỗ trợ sao? Lúc đó ai nấu cơm cho cô ăn đây? Những người ở lại trông coi nhà cũ họ Ngụy, tổng cộng chỉ có 3 người thôi. Đều là những người năm xưa được nhà họ Ngụy giúp đỡ. Chú Quách, chú Ngũ, chú Văn, chú Huy. Chú Văn à, chú cứ yên tâm đi. Trong trường có cả nhà ăn và ký túc xá mà. Bên phía cục công an cũng sắp xếp cho con một phòng ký túc xá đơn rồi. Ngay phố bên cạnh chính là cục công an. Trong đó cũng có căn tin nữa. Con không để mình đói đâu, chú và chú Ngũ, chú Huy. Mọi người cứ an tâm làm việc là được rồi. Có chuyện gì con sẽ gọi điện đến văn phòng cho mọi người. Hay là vẫn nên đưa thím Lục theo đi. Ngày thường thím còn giúp con giặt giũ dọn dẹp. Con vừa đi học vừa đi làm thì làm gì có thời gian thu dọn nhà cửa cơ chứ. Thím Lục cũng lớn tuổi rồi, đừng để thím ấy phải vất vả theo con. Thím ở lại nhà có khi còn tự tại hơn. Lúc rảnh thím còn giúp mọi người dọn dẹp được. Thím Lục không nói chuyện được, nên mỗi lần muốn bày tỏ ý kiến gì thím ấy sẽ co cái trống nhỏ treo bên hông. Người nhà mình đều biết thủ ngữ và mật mã, Moxie nên việc giao tiếp chưa bao giờ là vấn đề cả. Mọi người yên tâm đi, đầu óc con thật sự khỏi hẳn rồi, chắc chắn không tái phát đâu. Con bảo đảm luôn, mỗi tuần con đều sẽ gọi điện về nhà mà. Khi nào không bận thì về nhà ăn cơm là được, vậy đi. Mọi người đừng có lôi kéo con bé lại nhảy mãi nữa. Nhiều Nhiều cũng lớn rồi, tổng không thể đi đến đâu, cũng mang theo mấy bậc tiền bối bên cạnh chứ. Bạn bè cùng trang lứa sẽ cười nhạo con bé mãi không lớn đấy. Sao anh lại tới đây? Anh đến đón em đi báo danh, tiện thể làm quen với đồng nghiệp luôn. Được rồi, mau đi đi, đừng để lỡ việc. Đồ đạc cứ để tụi tôi dọn dẹp cho. Còn phòng của Hoa Hoa và bọn nhỏ nữa. Hoa Hoa, Phú Quý, sân của Vượng Tài cũng sắp sửa xong rồi. Lát nữa 3 người tụi tôi qua sắp xếp lại là được. Con và Tiểu Mãnh nhớ về sớm ăn cơm tối nha. Dạ con biết rồi. Anh nói lại lần nữa xem đây là đâu. Người bình thường nào lại đặt trụ sở ở bãi tha ma chứ? Rốt cuộc là cái ông Thiên, tay nào đặt lối vào trụ sở ở đây vậy? Để làm gì chứ? Để đem xuống cho nó nhộn nhịp à? Lối vào trụ sở ban đầu không phải đặt ở đây. Tuy chúng tôi thuộc biên chế quân đội, nhưng trong đội vẫn có một nửa số người không cần thường xuyên sống trong quân khu, mà là ẩn danh hoạt động bên ngoài. Những thành viên này nếu hay xuất hiện ở quân khu chắc chắn sẽ bị nghi ngờ, nên đã đặt trụ sở ở một con phố trong thành phố, mở một tiệm bánh ngọt kiểu cổ. Kết quả là vì một thành viên gia đình có truyền thống làm bánh cung đình. Bánh làm ra thơm nước mũi, thu hút rất nhiều khách hàng. Thành viên muốn vào báo cáo cũng phải xếp hàng rất lâu, vừa bất tiện vừa trái với ý định muốn ẩn náu nơi phố thị của cấp trên, nên đành phải đóng cửa tiệm, rồi lại chuyển trụ sở đến bệnh viện tâm thần ở ngoại ông phía Tây. Tiếc là mới chuyển đến 1 tháng, một lối đi bí mật trong bệnh viện đã bị một bệnh nhân tâm thần cho nổ tung. Lúc đó suýt chút nữa là lộ hết cả trụ sở. Nổ luôn? Bệnh nhân tâm thần gì chứ, đây là đại lão rồi. Mê mơ, ông lão đó trước đây là một nhà nghiên cứu. Thời đầu kháng chiến, nhất quyết bỏ học ở nước ngoài về nước, mang theo công nghệ lựu pháo tiên tiến, rất giỏi chế tạo đạn pháo và mìn, cùng các loại đồ chơi nóng khác. Tiếc là 10 mấy người nhà đều đã ra đi dưới tay bọn kia. Ông ấy cũng vì thế mà bị kích động, cố gắng đến ngày thắng lợi mới suy sụp tinh thần. Sau đó được lãnh đạo sắp xếp vào bệnh viện tâm thần ngoại ông để điều trị. Lối đi bí mật của chúng tôi vô tình bị ông ấy tìm thấy. Ông ấy còn tưởng đó là căn cứ bí mật của bọn kia, trực tiếp lén lén lút lút chế ra 7-8 của đồ chơi nổ. Suýt chút nữa là thổi bay căn nhà phía sau, khiến tòa nhà cũ của bệnh viện tâm thần thành bình địa. May mà lúc đó là nửa đêm, trong tòa nhà cũ không có ai. Cửa bí mật của trụ sở lại được làm từ vật liệu đặc biệt. Những người bên trong, ai nấy đều là những người dày dạn kinh nghiệm, nên cũng chỉ bị thương nhẹ. Cũng may là không có ai đăng xuất cả. Đúng là một vị trí ẩn náu tuyệt vời. Chỗ này là do tôi tìm đấy. Vậy thì tôi không thấy lạ nữa. Phương Mạnh dẫn Bạch Nặc đến một gò đất lớn ở giữa. Anh ấy cúi người xuống, vỗ mạnh vào vài vị trí trên gò đất. Sau đó xuất hiện một lối vào dẫn xuống lòng đất. Đi thôi, chính là chỗ này. Cửa bí mật và cơ quan ở đây của chúng ta đều do vị lão tiên sinh đứng đầu đường môn làm ra. 2 năm trước, cháu trai của ông ấy đã gia nhập đội đặc nhiệm của chúng ta. Hiện giờ những thứ này, việc bảo trì hàng năm đều do cậu ấy phụ trách. Tên là Đường Tâm, vừa rồi mới đi làm nhiệm vụ. Lần tới sẽ giới thiệu cho cô làm quen. Ngoài ra hãy nhớ kỹ từng bước chân chúng ta đang đi và từng con đường đã đi qua. Đợi lát nữa vào trong, tôi sẽ đưa bản đồ chi tiết và vị trí các cơ quan cho cô. Nhất định phải nhớ thật kỹ, cứ để cái máy trợ lý của cô lưu lại một bản, để tránh sau này quên mất. Tốc độ của hai người không hề chậm. Chẳng mấy chốc đã đến nơi. Long Quốc có lịch sử mấy ngàn năm, đời nào cũng xuất hiện không ít nhân tài kiệt xuất. Cùng với kỳ môn độn giáp và các bí thuật về cơ quan, khoảng 20-30 năm trước, khi đất nước gặp nguy nan, khắp nơi đều lần lượt xuất hiện những nhân tài kiệt xuất như vậy, cùng nhau chống lại ngoại bang. Cấp trên cảm thấy bỏ mặc những nhân tài có năng lực như vậy thì thật đáng tiếc.
nên đã thành lập đội đặc nhiệm 917. Thần kỳ đến vậy sao? Ở đây gồm những người như thế nào vậy? Nhưng mà tôi thấy mấy anh em trong đội của anh đều là người bình thường cả mà. Chẳng thấy họ thần kỳ ở chỗ nào hết. Lấy đâu ra mà làm nhân tài có dị năng như thế chứ? Theo sự di truyền của huyết thống qua từng thế hệ, những năng lực ẩn chứa trong gen đó từ lâu đã trở nên vô cùng loãng rồi. Nhưng trong rất nhiều nhiệm vụ, những người như vậy so với người bình thường sẽ dễ sống sót và hoàn thành nhiệm vụ hơn nhiều. Đó cũng là một trong những mục đích thành lập 917. Trong đội 917 đúng là có vài người năng lực phi phàm, nhưng số lượng không hề nhiều. Hiện tại họ đều là những người dẫn đầu các tiểu đội. Ví dụ như anh, thứ anh thể hiện không chỉ là tài bắn súng, mà còn là làm cứng cơ bắp và điều khiển kim loại nữa. Trong mắt họ, đó là cổ pháp trong truyền thuyết của Long Quốc. Làm cứng cơ bắp sao? Đó là một loại công phu thể thuật thời xưa. Cái cớ mà lúc đầu anh tìm cũng là từ hồi còn nhỏ, được một ông sư già không tên dạy cho. Anh cho ông ấy một cái màn thầu và ông ấy dạy anh môn làm cứng cơ bắp này. Anh đúng là biết cách lừa người ở đây mà, chỉ vì họ chưa được xem phim ảnh hay tiểu thuyết đời sau thôi. Lúc đó anh nhất thời bốc đồng, thể hiện hơi quá trên chiến trường, nên đành phải tìm một cái cớ thôi. Thật ra những người trong đội chúng ta cũng có vài năng lực khác người, chỉ là họ không giống như chúng ta. Lúc từ bẩm sinh đã có tốc độ chạy nhanh gấp mấy lần người bình thường. Đại hùng thì bẩm sinh sức mạnh tam gia có thể không cần dùng bất kỳ thiết bị nào mà vẫn nhìn xa hàng dặm. Những người khác cũng có năng lực riêng của họ. Bây giờ em đã chính thức gia nhập 917 rồi. Anh không cần phải giấu em nữa. Sau này mọi người sẽ từ từ giới thiệu cho em. Được, vậy còn chị Á Nam và anh họ An Vận thì sao? Lưu Á Nam là do anh và An Vận cùng nhau nộp đơn xin cho em đấy. Cô ấy là thành viên được đặc cách. Đội 917 của chúng ta cũng không phải là không có người bình thường, đa phần đều là để làm bình phong cho một số nhân tài đặc biệt. Lưu Á Nam chính là người yểm trợ cho em ở bên ngoài. Lúc hỏi ý kiến, xem chị ấy có đồng ý hay không. Trước khi gia nhập đội 917, anh đã nói rõ với chị ấy rồi, đây là do chính chị ấy đồng ý. An Vận là người yểm trợ mà anh đã đăng ký. Bên cạnh mỗi người đội trưởng đều có một người như vậy. Đó là người mà mỗi đội trưởng có thể hoàn toàn tin tưởng. Trước đây anh chưa đăng ký vị trí này, thực chất là muốn để dành cho An Vận. Giờ thời cơ đã đến, sao có thể bỏ qua cho cậu ta được? Chị Á Nam đồng ý là được. Đúng rồi, còn em thì sao? Anh báo cáo năng lực gì cho em thế? Thông linh. Hả? Gì cơ? Em không biết bắt ma đâu. Thông linh mà anh nói không phải kiểu tâm linh ma quái đó. Đó là việc của mấy ông đạo sĩ. Cái thông linh mà anh nói là linh trong câu vạn vật hữu linh. Ví dụ như thực vật và động vật. Dị năng hệ mộc của em có thể giao tiếp với thực vật, điều khiển chúng theo ý mình và thúc đẩy sinh trưởng. Ngoài ra tinh thần lực của em rất mạnh, có thể giao tiếp với một số động vật thông minh, còn có thể dùng tinh thần lực để điều khiển chúng. Trước đây anh từng thấy trong một cuốn cổ tịch được thu thập được, thời cổ đại cũng từng có những người như thế. Tuy năng lực không mạnh bằng em, nhưng họ thực sự có thể làm được việc giao tiếp không rào cản với loài vật. Có điều những người như vậy cực kỳ hiếm. Ít nhất là trong bao nhiêu năm qua, biệt đội hành động đặc biệt của chúng ta chưa từng tìm thấy ai như vậy cả. Nên anh đã dựa vào đó để báo cáo em có năng lực thông linh. Trong hồ sơ của em tại biệt đội hành động đặc biệt, ở cột năng lực ghi là có thể điều khiển và giao tiếp với động thực vật. Kỹ năng này gọi là thông linh giả. Lát nữa vào trong, đừng có nói hớ đấy. Ngoài ra anh có chuẩn bị cho em mấy hạt giống. Lát nữa em cứ biểu diễn thúc đẩy sinh trưởng là xong. Sau khi năng lực được bộc lộ, trung đoàn trưởng xác nhận không có vấn đề, em sẽ chính thức gia nhập biệt đội hành động đặc biệt rồi. Được rồi, yên tâm đi, em biết rồi. Ồ, cuối cùng cũng chịu lết xác đến rồi à? Tôi còn tưởng phải sai xe ra tận cửa hang đón cái thằng nhóc thối tha nhà cậu chứ. Đón người chưa đủ mệt hay sao? Đường ngon không đi, lại cứ thích chọn cái đường hầm xa nhất. Cậu tính làm cái gì vậy hả? Phương Mãi khựng bước lại, xoay người ghé đầu nhìn ra ngoài cửa, nhìn quanh quất với vẻ mặt đầy nghi hoặc. Nhìn cái gì vậy? Không lẽ có ai đó lẻn vào đây à? Không thể nào. Nếu có kẻ dám bám đuôi thằng nhóc này lẻn vào thì chắc là còn chưa kịp chạm vào cửa đường hầm đã bị thằng nhóc này xử lý rồi. Cho nên tôi chỉ là tò mò thôi. Cái tòa nhà văn phòng của chúng ta xây trên bát quái trận từ khi nào thế? Này em trai, sao cậu nói chuyện cứ khè khía vậy nhỉ? Thằng nhãi danh, nếu không phải vì đánh không lại thì tôi thật sự muốn đấm cho cậu một trận. Bằng Bác Vĩ nghiến răng nghiến lợi nhìn cái thằng nhóc thối tha đó, sau khi chọc tức mình xong thì bắt đầu lục tung mọi thứ tìm đồ uống, sau đó mang từng món một đến trước mặt cô gái nhỏ. Đừng lục nữa anh hai, vị đại thúc kia sắp giận đến mức đăng xuất luôn rồi kìa. Không sao đâu, lần trước anh về thủ đô vừa kéo ông ấy đi khám sức khỏe tổng quát xong, rượu thuốc và trà thảo mộc em đưa anh đều mang đến, bắt ông ấy uống thay nước lọc. Bác sĩ ở bệnh viện quân y xem báo cáo sức khỏe của ông ấy mà ghen tị phát điên lên được. Ông ấy khỏe lắm, không lo đâu. Đây là hạt giống anh lấy ở nhà em giúp anh kích cho nó mọc lên một chậu đi. Lúc rảnh rỗi cứ để ông ấy ngửi hương thơm của trà thảo mộc, chắc chắn là còn có thể chọc tức chúng ta thêm mấy chục năm nữa mà chẳng hề hấn gì đâu. Cậu đúng là một đứa hiếu thảo quá cơ. Tôi nói này, hai kẻ đứa danh con này có thể thôi. Bằng Bác Vĩ không khỏi trợn tròn mắt kinh ngạc, nhìn chằm chằm vào cô gái nhỏ đang ngồi ở phía bên kia bàn làm việc. Chỉ thấy cô gái nhỏ trong lòng bàn tay có một hạt giống nhỏ xíu, nhanh chóng mọc thành một cây trà nhỏ xanh mướt.
Trà này được đấy. Anh thích là tốt rồi. Lát nữa lúc đi, chúng ta mang hết số còn lại đi luôn nhé. Cậu có thể coi tôi là con người được không hả? Ông đây vẫn còn đang thở lù lù ở đây này. Chú Bằng Quốc Vĩ và con trai đều là quân nhân. Năm xưa bị kẻ thù cố tình tiết lộ hành tung, khiến Đường Quốc Vĩ mất đi cả vợ lẫn mẹ cùng lúc. Từ đó chú ấy không còn nghĩ đến chuyện lập gia đình suốt nửa đời người. Cống hiến hết mình cho Tổ quốc, tham gia các chiến dịch từ thời trẻ. Trên chiến trường chú ấy đã gặp được phong mang, lúc đó chú ấy đã có ý định đăng xuất, đã chuẩn bị sẵn tinh thần cùng ra đi với kẻ thù. Thằng nhóc này sau khi nhìn thấy bộ quân phục trên người chú ấy, chẳng nói chẳng rằng đã vác công chú ấy chạy rồi còn đem đi giấu. Một mình nó chạy ra ngoài xử lý sạch đội truy kích đó. Hai người trở về từ chiến trường. Đường Quốc Vĩ được mời gia nhập đội 917 lúc bấy giờ. Sau đó, chú ấy đã lôi kéo thằng nhóc này, đưa nó vào đội 917 luôn. Thế còn chút trà của ông, sao thế? Tôi có bao giờ để ông thiếu đồ tốt đâu. Đúng rồi, trà này ai mang về vậy? Cứ mỗi ngày, mấy đứa các cậu toàn dùng mấy cái mưu hèn kế bẩn lên người mình thôi. Nghe nói lần trước, đồ mang về hình như là từ chỗ ông nội nó trôm về đấy. Thế thì đúng lúc quá. Rượu thuốc tôi mang về bị nó trôm nhiều nhất đấy. Mấy thằng nhóc này đầu đá nhau. Cuối cùng người chịu thiệt chỉ có bậc tiền bối như tôi. Tôi biết kêu oan với ai đây? Không được. Tối nay tôi phải gặp sư đoàn trưởng tâm sự mới được. Để xem sư đoàn trong tay có đồ tốt gì để an ủi trái tim bị tổn thương này không. Được rồi, đừng có làm vẻ mặt chưa thấy sự đời thế chứ. Lại đây, để tôi trồng cho ông. Cây do chính tay Niêu Niêu nhà tôi thúc đẩy sinh trưởng đấy. Dễ chăm hơn mấy loại bên ngoài nhiều. Hơn nữa để bên cạnh lâu ngày. Còn có lợi cho sức khỏe nữa. Dù sao thì trong này cũng tràn đầy hệ mộc. Mà sức sống trong hệ mộc là cao nhất trong tất cả các nguyên tố đối với cơ thể con người. Đương nhiên là có rất nhiều lợi ích. Thật mà, tôi lừa ông làm gì? Niêu Niêu, thúc cho nó mọc thêm vài cái rễ mới đi, để tăng tỷ lệ sống sót cho cây hoa trà này. Cậu cũng chu đáo đấy. Còn biết mang cả chậu hoa đến cho tôi nữa. Đất trồng hoa này trông khá tốt đấy. Anh lấy ở đâu về đấy hả trời? Cái đồ thất đức nào dám nhổ cây hoa lan tôi để phơi nắng bên ngoài vậy hả? Nhổ thì thôi đi, sao còn trộm luôn chậu hoa của tôi hả? Trong đó là thứ mà sáng sớm nay, lúc trời chưa sáng tôi đã phải đi đào đất mới về đấy. Nặc nha đầu, đến đây nào, mau chóng làm nốt thủ tục chính thức đi. Bạch Nặc đã hoàn tất tại trụ sở đội hành động đặc biệt. Các thủ tục nhậm chức chính thức. Nhìn tấm thẻ sĩ quan trong tay, cô vẫn cảm thấy có chút gì đó không thực. Cô không thể ngờ được, bản thân đột nhiên lại trở thành một sĩ quan 4 tuổi cấp cao, lại còn là tiểu đoàn trưởng không cần dẫn binh. Thế sao hả? Thế lại lắm làm đúng không? Đây là tôi đã phải tốn rất nhiều tâm sức mới xin cấp trên cho cô đấy. Ban đầu cấp trên định cho cô làm trung đội trưởng. Dù sao cô cũng là người mới, lại chưa định phân vào nhóm hành động riêng. Nhưng tôi và sư đoàn trưởng cũ đều thấy như vậy. Thật quá uổng phí nhân tài, lại khó giữ chân người. Bởi vì dù là năng lực đặc biệt hay tài năng, trong việc nghiên cứu phát triển của cô đều hoàn toàn xứng đáng với chức tiểu đoàn trưởng. Nếu tính theo chế độ quân hàm cũ, chức tiểu đoàn trưởng này tương đương quân hàm trung tá đấy. Chỉ là chế độ quân hàm đã bị bãi bỏ rồi, nên không thể cấp phù hiệu quân hàm cho cô được. Nhưng đừng lo, những đãi ngộ dành cho cô chắc chắn sẽ không thiếu. Bất kể bên ngoài có loạn thế nào, đội đặc nhiệm chúng ta tuyệt đối không để thiệt thòi cho bất kỳ ai, luôn trung thành vì Tổ quốc. Vừa nói, Bằng Quốc Vĩ vừa lấy ra 3 bộ quân phục mới tinh. Các cô là những thành viên cần thực hiện nhiệm vụ hành động bên ngoài, về cơ bản là không có cơ hội mặc quân phục, cũng không được tùy tiện để lộ quân phục ra ngoài. Nhưng đây là phúc lợi mà quân đội nên có. Đôi khi vào những dịp đặc biệt vẫn có thể dùng đến. Quân phục của cô được may theo số đo. Làm riêng đấy, cô xem có vừa vặn không? Kích cỡ là do mông tự đưa, không vừa thì cứ tìm hắn tính sổ. Bộ quần áo này có lẽ là loại trang phục rực rỡ và đẹp nhất của thời đại này rồi. Đây chính là dòng máu Long Quốc đang chảy trong. Tôi biết không một người con Long Quốc chân chính nào có thể từ chối sức hút của bộ quân phục này. Phía sau tòa nhà văn phòng này là dãy ký túc xá cho các thành viên chính thức của đội đặc động. Nếu bên ngoài không có nơi nào tuyệt đối an toàn, cô có thể khóa trong tủ ở ký túc xá này. Các thành viên trong đội đặc động chúng ta cơ bản đều làm như vậy. Dù sao thì bình thường cũng chẳng có mấy dịp mặc bộ này. Nếu thực sự cần về quân bộ, cứ đi theo lối đi bí mật phía sau tổng bộ, có thể dẫn thẳng vào bên trong quân khu. Lúc đó mới thay đồ vẫn còn kịp. Vâng, tôi rõ rồi, cảm ơn đoàn trưởng. Tôi đã cùng bên hậu cần lính đồ rồi, để ngay cạnh phòng tôi. Lát nữa tôi đưa cô ấy qua. Đường Quốc Vĩ gật đầu, rồi xoay người lấy ra một chiếc hộp gỗ, đẩy đến trước mặt Bạch Nặc. Vương tử đã xin cho cô một khẩu đồ chơi rồi, nên bên này tôi không cấp thêm cái khác nữa. Đây là 4 hộp kẹo dùng cho khẩu đồ chơi đó. Ngoài ra, khẩu đồ chơi bắn tỉa mà cô thu được thì cứ giữ lấy đi. Tôi đã làm hồ sơ lưu trữ cho cô rồi. Dù kẹo cho đồ chơi bắn tỉa hơi ít nhưng tôi cũng đã cố xin được 2 hộp. Cô bé này, nhớ dùng tiết kiệm một chút. Thứ này tốn kém lắm. Đúng rồi, đây là giấy phép dùng đồ chơi, phải giữ cho kỹ, nó cũng quan trọng như món đồ kia, tuyệt đối không được mất. Bạch Nặc nhìn hộp kẹo, rồi lại ngẩng đầu nhìn một cái. Có vẻ đoàn trưởng đang rưng rưng nước mắt. Cô ấy mím mím môi, vô thức quay đầu nhìn Phương Mãng.
Đột nhiên không biết có nên nói thật hay không. Dù sao nói thật thì hơi đả kích vị đoàn trưởng này. Có gì cứ nói, không cần khách sáo với lão già này. Cô cũng là nửa con dâu tương lai của ông ấy mà. Sau này chúng ta còn phải lo việc đăng xuất cho lão, nên không cần phải khách khí với ông ấy. À đúng rồi, quên chưa nói. Lão già nhà tôi với Trung Nghị hồi đó là đồng đội cùng trung đội, thân thiết đến mức mặc chung một cái quần. Nếu không có nghĩ sao tôi lại dễ dàng vào được đại đội thất thủy như vậy. Cái danh người nhà của tên lông bông đi lang thang khắp nơi đều là do cha chúng ta ở phía sau âm thầm chào hỏi chú Ngụy rồi. Hành gì lúc mới đến đội thất thủy, lúc đội trưởng nhắc tới Phương Mãnh, rõ ràng là vẻ mặt đầy ghét bỏ mà vẫn phải cắn răng chiều chuộng, hóa ra là đi cửa sau. Đúng là quan hệ rất tốt, tốt đến phát hờn, tốt đến nghiến răng nghiến lợi. Đoàn trưởng, ông không cần xót xa đâu. Yên tâm đi, trong thời gian ngắn chắc chắn tôi sẽ không chạy đến xin đạn của ông đâu. Dù có dùng hết thì tôi cũng tự giải quyết được. Tại sao? Có nhóc kia, ta cảnh cáo cô đấy. Người của đội đặc nhiệm chúng ta tuy độ tự do cao, có mấy kẻ còn luôn không coi ai ra gì, toàn gây chuyện cho ta. Nhưng lỗi về nguyên tắc thì tuyệt đối không được phạm. Nếu không ta sẽ đích thân giải các người lên tòa án quân sự. Thì tự tay chế đạn, tiết kiệm quân trang vật tư cho quân bộ, cũng tính là lỗi nguyên tắc sao? Hả? Cô nói cái gì sai cơ? Ồ, cuối cùng cũng lề mề lết đến rồi. Ta còn tưởng phải xe ra tận cửa hang đón cái thằng nhóc thối này chứ. Đón một người mà ông còn thấy phiền à? Có đường không đi, cứ phải chọn cái lối xa nhất. Anh tính làm gì? Phương Mãnh khựng bước lại, quay người nhìn ra ngoài cửa, nhìn quanh hai bên, vẻ mặt đầy thắc mắc. Nhìn cái gì đấy? Không lẽ có kẻ tác động vật lý nào lẻn vào sao? Không thể nào, nếu có kẻ dám bám đuôi thằng nhóc này lẻn vào đây, ước chừng còn chưa chạm được tới cửa lối vào đâu, thì đã bị thằng nhóc này xử lý rồi. Cho nên tôi chỉ là tò mò thôi. Tòa nhà văn phòng của chúng ta xây trên bát quái trận từ khi nào vậy? Này em trai, sao chúng mày nói chuyện cứ kỳ kèo vậy? Thằng danh, nếu không phải đánh không lại thì ta thật sự muốn tẩn cho một trận. Bàng Quốc Vĩ nghiến răng nghiến lợi nhìn cái thằng nhóc thối đó, sau khi trêu tức mình xong thì bắt đầu lục tung mọi thứ tìm đồ uống, rồi lần lượt mang đến trước mặt cô gái nhỏ. Đừng lục nữa anh hai, ông chủ đó sắp tức đến đăng xuất rồi kìa. Không sao đâu, lần trước anh về Kinh Thành mới kéo ông ấy đi khám tổng quát xong, rượu thuốc và trà thuốc em đưa anh đều mang theo, cứ để ông ấy uống như uống nước. Bác sĩ ở bệnh viện đã xem báo cáo khám sức khỏe của ông ấy rồi, sức khỏe cực kỳ tốt, hừng hực khí thế, không có gì phải sợ cả. Đây là thứ tôi lấy từ nhà anh đấy. Cô giúp tôi thúc cho nó mọc ra một chậu đi. Không sao đâu, cứ để ông ấy ngửi hương trà thuốc này nhiều vào, chắc chắn là có thể để chúng ta phụng dưỡng thêm vài chục năm nữa, sẽ không gục ngã đâu. Cậu đúng là một đứa con hiếu thảo đấy. Tôi bảo hai cái đứa nhóc này có thể nào. Bàng Quốc Vĩ không khỏi trợn tròn mắt kinh ngạc, nhìn cô gái nhỏ đang ngồi ở phía bên kia bàn làm việc. Chỉ thấy trong lòng bàn tay cô gái có một hạt giống hoa nhỏ xíu, nhanh chóng mọc thành một cây trà nhỏ xanh mướt. Trà này ngon đấy, anh thích là được rồi. Lát nữa lúc về chúng ta mang nốt chỗ còn lại đi luôn. Anh có thể coi tôi là con người được không? Tôi vẫn còn đang thở ở đây mà. Cha con Bàng Quốc Vĩ đều là quân nhân. Những năm đầu bị kẻ thù cố ý phục kích, khiến Đường Quốc Vĩ mất cả vợ lẫn mẹ cùng một lúc. Từ đó không còn nghĩ đến chuyện lập gia đình. Nửa đời người đều đã cống hiến cho Tổ quốc. Những năm đầu tham gia chiến dịch, trên chiến trường đã gặp được phong mang. Lúc đó ông ấy đã có ý định ra đi, chuẩn bị sẵn sàng để đồng quy vu tận với kẻ địch. Thằng nhóc này, sau khi nhìn thấy bộ quân phục trên người ông ấy, chẳng nói chẳng rằng, va ông ấy lên chạy rồi giấu đi. Một mình chạy ra ngoài xử lý sạch sẽ đội quân truy kích đó. Hai người trở về từ chiến trường, Đường Quốc Vĩ được mời gia nhập vào đơn vị 917 lúc bấy giờ. Sau đó ông ấy đã lôi kéo thằng nhóc này đưa vào đơn vị 917 luôn. Lấy tí trà thì có sao đâu, tôi có bao giờ để anh thiếu đồ tốt đâu. Đúng rồi, trà này là ai mang về thế? Suốt ngày mấy người các anh cứ dùng cái tính hẹp hòi đó lên chính người nhà mình. Lần trước như là lấy trộm từ chỗ ông nội nó mang về. Vậy thì vừa hay, rượu thuốc tôi mang về, nó chính là đứa trộm nhiều nhất. Mấy đứa nhóc này cử đầu đá nhau, cuối cùng người chịu thiệt chỉ có tôi. Làm phụ huynh như tôi biết tìm ai đòi lý lẽ đây? Không được, tối nay tôi phải tìm sư trưởng tâm sự một chút, để xem trong tay sư trưởng có món gì hay, đồ tốt nào có thể an ủi trái tim tổn thương của tôi. Được rồi, đừng có làm vẻ mặt chưa thấy sự đời thế. Lại đây, tôi trồng cho ông. Cây này do chính tay Niu Niu nhà tôi thúc đẩy sinh trưởng, sẽ nuôi hơn mấy cây bên ngoài nhiều hơn nữa để bên cạnh trong thời gian dài, còn rất có lợi cho sức khỏe. Dù sao bên trong cũng tràn đầy nguyên tố hệ mộc, mà sức sống ẩn chứa trong nguyên tố hệ mộc là cao nhất trong tất cả các nguyên tố. Đối với cơ thể con người, tất nhiên là có không ít lợi ích. Thật đấy, tôi lừa ông làm gì? Niu Niu, thúc cho nó ra thêm vài cái rễ mới đi, để tăng tỷ lệ sống sót cho cây hoa trà này. Cậu nhóc này nghĩ cũng chu đáo đấy, còn biết mang cả chậu hoa đến cho lão tử. Đất này trông cũng khá tốt. Cậu đào ở đâu về thế? Cái thằng thất đức nào dám nhổ cây lan tôi đang phơi nắng ngoài kia hả? Nhổ thì thôi đi, sao còn trộm chậu hoa của lão tử? Bên trong
Là đất hoa mai lão tử phải dậy từ lúc trời chưa sáng. Chạy đi đào về đấy. Hay. Này cô bé, lại đây mau làm nốt thủ tục chính thức nào. Bạch Nặc đã hoàn tất thủ tục nhập ngũ chính thức tại trụ sở đội hành động đặc biệt. Nhìn tấm thẻ quân nhân trong tay, vẫn còn cảm thấy có chút không chân thực. Cô ấy không ngờ rằng mình lại đột ngột trở thành một sĩ quan 4 tuổi, lại còn là một tiểu đoàn trưởng không cần cầm quân, thế sao? Thấy mới lạ lắm đúng không? Đây là tôi đã phải tốn bao nhiêu công sức mới xin được cho cô đấy. Ban đầu, cấp trên dự định chỉ cho cô chức trung đội trưởng thôi. Dù sao cô cũng là người mới, lại không định dẫn dắt đội riêng, nhưng tôi và sư trưởng cũ của các cô đều cảm thấy như vậy thì quá phí hoài nhân tài, cũng dễ khiến người ta không muốn ở lại. Bởi vì dù là năng lực đặc biệt hay tài năng nghiên cứu khoa học của cô, đều đủ để cậu đảm nhận chức tiểu đoàn trưởng. Nếu tính theo chế độ quân hàm trước đây, vị trí tiểu đoàn trưởng của cậu tương đương cấp trung tá. Chỉ là chế độ quân hàm đã bị bãi bỏ, nên không thể cấp phù hiệu cho cậu được. Nhưng đừng lo lắng, những đãi ngộ cậu xứng đáng có chắc chắn sẽ không thiếu, bất kể bên ngoài có loạn thế nào. Đội đặc động chúng ta tuyệt đối không để bất kỳ một quân nhân tận trung với nước nào phải thiệt thòi. Bàng Quốc Vĩ nói. Vừa nói ông vừa lấy ra 3 bộ quân phục mới tinh. Các cậu đây là những thành viên cần thực hiện nhiệm vụ bên ngoài, về cơ bản là không có cơ hội mặc quân phục, cũng không được tùy tiện để lộ quân phục ra ngoài. Nhưng đây là phúc lợi mà quân đội nên có. Đôi khi vào những dịp đặc biệt vẫn có thể dùng đến. Quân phục của cậu được may riêng theo số đo của cậu đấy. Cậu xem có vừa vặn không? Số đo là do Mãnh Tử đưa, nếu không vừa thì cứ tìm hắn mà tính sổ. Bộ đồ này có lẽ là trang phục rực rỡ nhất, đẹp nhất của thời đại này rồi. Đây chính là thứ mang đậm khí chất Long Quốc chúng ta. Tôi biết ngay là không một người Long Quốc chân chính nào có thể cưỡng lại sức hút của bộ quân phục này. Dãy nhà phía sau tòa văn phòng này đều là ký túc xá của các thành viên chính thức đội đặc động. Nếu bên ngoài không có nơi nào tuyệt đối an toàn để cất, thì cậu có thể khóa trong tù ở ký túc xá này. Các thành viên đội đặc động cơ bản đều làm như vậy. Dù sao thì bình thường cũng chẳng mấy khi có dịp mặc bộ này. Nếu thực sự cần quay về quân bộ thì đi thẳng từ lối đi bí mật sau tổng bộ là có thể đến thẳng bên trong quân khu. Đến lúc đó thay đồ vẫn kịp. Vâng, tôi biết rồi. Cảm ơn đoàn trưởng. Chìa khóa tôi đã nhận từ chỗ hậu cần rồi. Phòng đó ngay sát vách phòng tôi. Lát nữa tôi sẽ dẫn cậu ấy qua. Bàng Quốc Vĩ gật đầu. Ông xoay người lấy ra một chiếc hộp gỗ, đẩy tới trước mặt Bạch Nặc. Vương Tử trước đó đã đăng ký cho cậu một món đồ chơi rồi, nên phía tôi sẽ không cấp thêm cho cậu nữa. Ở đây có 4 hộp kẹo đồng dùng cho khẩu đồ chơi đó. Đó là của em. Khẩu đồ chơi bắn tỉa thu được cứ giữ lấy đi. Bên tôi đã làm hồ sơ báo cáo cho em rồi. Kẹo đồng của đồ chơi bắn tỉa tuy rằng hơi ít nhưng tôi cũng xin được cho em 2 hộp. Cô nương này, dùng tiết kiệm chút cho tôi. Thứ này tốn kém lắm. Đúng rồi, đây là giấy phép sử dụng, nhất định phải cất kỹ. Cái này cũng quan trọng như món đồ chơi của em, tuyệt đối không được làm mất. Bạch Nặc nhìn đống kẹo đồng, lại ngước lên nhìn một cái. Vị đoàn trưởng có vẻ như đang rơm rớm nước mắt. Cô mím mím môi, theo bản năng quay đầu nhìn Phương Mãnh. Đột nhiên không biết có nên nói thật không. Dù sao nói thật thì cũng hơi đả kích trái tim của vị đoàn trưởng tốt bụng này. Có gì cứ nói, không cần khách sáo với lão già nhà mình. Em cũng là nửa cô con dâu tương lai của ông ấy mà. Sau này chúng ta còn phải lo chuyện đăng xuất cho ông ấy, nên không cần khách sáo với ông ấy đâu. Ồ đúng rồi, quên chưa nói cho em biết. Lão già nhà mình với chú Ngụy hồi đó là đồng đội cùng trung đội, quan hệ tốt đến mức mặc chung một cái quần. Nếu không em nghĩ sao mà tôi lại dễ dàng có thể ở đại đội thất thủy, là một kẻ lông bông đi lại nghênh ngang như thế được. Đều là do lão già nhà mình âm thầm đánh tiếng với chú Ngụy cả đấy. Hóa ra là vậy. Bảo sao hồi mới đến đại đội thất thủy, khi đội trưởng nhắc đến Phương Mãnh, rõ ràng là vẻ mặt đầy chán ghét, mà vẫn phải nghiến răng chịu đựng. Hóa ra là đi cửa sau. Đúng là quan hệ rất tốt, cũng rất tức tối. Đoàn trưởng, ông cũng không cần phải quá xót xa. Yên tâm đi, trong thời gian ngắn chắc chắn cháu sẽ không đến xin kẹo đồng của ông đâu. Dù có dùng hết cháu cũng sẽ tự giải quyết. Tại sao? Này cô bé, ta cảnh cáo cháu nhé. Người của đội đặc nhiệm dù có độ tự do cao, có mấy đứa lúc nào cũng coi trời bằng vung cây. Chuyện cho ta, nhưng sai lầm nguyên tắc là tuyệt đối không được phạm phải. Nếu không ta sẽ đích thân áp giải các cháu lên tòa án quân sự. Tự tay đúc kẹo đồng để tiết kiệm vật tư cho quân đội cũng tính là sai lầm sao? Hả? Cháu nói cái gì sai cơ?